Khổ thân con gâu gâu cứ sợ củ đậu. Chắc nó không chui được rồi. Mai thả cho thả nó xuống. Mai thả xuống nó không chui được. Úi dồi ôi, thơm con gâu gâu kìa. Không sợ nó cắn là đỡ không? Nó có cắn không mày? Không. Đậu gan to à nhé. Thích nhờ, hôm nay đậu vừa có chị vừa có gâu gâu chơi cùng như thế này.